with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh kiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như hóa liêu sanh thoát tư ly vô đạt lạc. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sananto Suche Doye Ela Hudi San Miao Samputo Sie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng shen wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou qu yan jie ru lai zhen shu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Shamis, and all good advisors, Amitofo. 诸佛菩萨、六祖、师父、上人、各位沙弥、各位上智师、弥陀佛. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, thượng thiện hóa, quý thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 23rd of February 2014. We are in Rosemead to discuss the Vajra Sutra. You should be on slide around 696. Just a reminder for those of you who are new, the sutra text is about the Buddha says to Subhuti, I have no such a thought as I shall take living beings across. Because if I have such a thought as a Buddha, then I would have still the existence of a self, others, and living beings of my life. So this is a reminder of those who are new. This passage, as it says that, Vietnamese. Những người mới tới, hoan nghênh quý vị mới tới, thầy nhắc quý vị biết là đây là kinh Kim Cang ở cái phần mà Phật đang giảng cho ngài Tu Bồ Đề, là Đức Phật không bao giờ có một cái tư tưởng rằng người ta phải độ chúng sanh. Tại vì nếu như có cái tư tưởng như vậy là Phật vẫn còn cái bốn cái ngã tướng, cái tướng là ngã, nhân, chúng sanh và thọ giả. Seems to me ngã is a chữ từ bản ngã là cái dấu ngã chứ không phải dấu hỏi, đúng không? Right? Yeah. So this is I think you got it wrong here, the Vietnamese. Okay, very good. This is okay. So the typo in Vietnamese was just corrected last week, and it turns out the correction is wrong. So re-corrected it, restored it. Okay. This is a section of the sutra where the Buddha actually are teaching the Bodhisattvas. He's pointing out to the Bodhisattvas the nature of their very subtle attachments.
Cái phần này là phần mà Đức Phật dạy các chư Bồ Tát. Thế chư Bồ Tát họ vẫn còn những cái chấp trước rất là tế nhị. Okay. And why we studying this? Tại sao mình học những cái phần này? It's because first of all, we want to plant the seeds for you of humility for you. Cái chuyện thứ nhất là để trồng cái chủng tử tốt. Chủng tử gì? You realize that even bodhisattvas have very, very minute and very subtle attachments. Ngay những ngài Bồ Tát đó, khi cái vị thành Bồ Tát, when you become bodhisattvas, you too will have very subtle attachments. Khi vị thành Bồ Tát, cái vị vẫn còn những cái chấp cái chấp trước rất là vi tế. Okay, so it's an ongoing process of learning. That's why even bodhisattvas, you should be very humble. Thành ra cái quá trình là quá trình tu luyện, tu học. Thành ra ngay Bồ Tát phải có cái thái độ rất là khiêm tốn. Okay, and so this is a kind of mindset that I feel is very important because we all have a lot to learn. We all have a lot of work to do until we become a Buddha. Tại vì sao thầy nhấn mạnh chuyện này? Thì nhấn mạnh chuyện này tại vì chúng ta phải luôn luôn nhớ rằng nếu mà chưa thành Phật phải còn học hỏi rất là nhiều. And therefore we should have a very humble attitude, bởi phải cần có cái thái độ rất là khiêm tốn. Okay? Don't ever assume that we know everything. Okay? Or you know more than someone else. Nên quý vị đừng bao giờ có tự cho rằng mình biết hơn người khác. Hoặc biết hết tất cả. Okay? We can always learn something from the others. Bao giờ người ta cũng dạy mình được hết. You believe that? You buy that? Quý vị đồng ý cho đó không? Text seems to have a hard time with that. Even the people who are more stupid, less educated than you, less experienced than you, can teach you as well. Cái người ta học thức thua mình, người ta trí tuệ thua mình, mà dạy mình được hả? Is it possible? Everybody knows something. They always have something. They know something we don't. Okay? Ai không có một cái sở trường, sở đoạn hết. Okay? And it's not about knowing. It's about being humble. Không phải là biết mà khiêm tốn. You look at the wrong side of the equation. Okay? It's not that I know more than someone else. It's that I'm very humble. Không phải mình biết hơn người ta, mà cái thái độ không phải là mình so sánh người ta, mình tự so sánh với mình. You compare against yourself. That's how you become humble. Okay? So that's the first thing. The first thing we need to stress is that even bodhisattvas should not make the mistake of thinking that they know everything, they know more than someone else. Ngay Bồ Tát cũng có thể có cái tư tưởng mình biết hơn người ta. Okay, that to me is one of the main lessons I learned from my late teacher. Đây là những bài học đầu tiên mà thầy học từ ân sư của thầy, ngài Hòa thượng Tiến Hóa. Okay, that you always seeking for someone to teach you. Bây giờ mình mong cầu ta dạy cho mình. That's the attitude of humility. Cái đó là cái thái độ của khiêm tốn, khiêm cung. Okay? Because unless you become a Buddha, you still have flaws. Ngay mình chưa thành Phật, trước khi mình thành Phật, mình còn có nhiều cái khuyết điểm. Okay? So even people who are not as smart, as educated as we are, as successful as we are, all they have to do is help point out our flaws to us. Then they're teaching us, aren't they? Ngay những cái người mà thua mình, mà nếu như họ có thể vì cái duyên với họ đó mà giúp mình thấy được cái sơ khuyết của mình, thì họ đang dạy mình, phải không? That's all there is to it. Right? That's all it takes to be a teacher. You point out where people can improve. Người thầy là người giúp cho mình nhìn cái chỗ mình có thể tiến bộ được, sửa để mình tiến bộ được. Right? All right, so that's the first thing. You always have a humble attitude. Bởi vậy, cái thái độ của người mình học Pháp, người hiểu học đạo là khi nào mình biết khiêm tốn. Okay? Attitude of humility.
Actually, you know, this is what I feel that the Asian culture is underappreciated for that reason. Cái này đó là cho thầy thấy, khi như thầy hiểu cái này rồi mới thấy là mới hiểu rằng là cái nền văn hóa người Á Châu mình đó, người ta bị coi thường ở chỗ đó. Because the Asian culture stresses humility. Á Châu xin lỗi quý vị, cái nền văn hóa Á Châu chúng ta là chú trọng cái sự khiêm tốn. They prize humility. Unlike the Western culture, am I correct? You're saying we're not humble here? No, really, the Asian culture text is they feel humility is part of virtue. Cái nền văn hóa Á Châu mình đó, coi cái khiêm tốn đó, là cái đức. Okay? Whereas the Western culture, to me, that I was used to be so enamored with is that the culture of individuality. Yeah. Ngược lại cái văn hóa người Tây phương là chú trọng cái cá nhân chủ nghĩa. It's just the reverse of humility, I think, isn't it? No. No. Okay, so please enlighten me. Well, it's not the reverse. It's a different thing. They're not opposites. They're not opposites. They're concepts. But they're near the opposites, aren't they? No, they're not opposite. The opposite of humility would be pride, not individuality. Talking about things that are in a different realm. Okay. But most people take individuality as pride. Boastfulness would be the opposite. Would be an opposite of Okay. So anyway, very good. And the second point here is that even though this is a lesson for bodhisattvas, but we can draw a lot upon it. Mặc dù đây là lời dạy cho Bồ Tát, nhưng mình vẫn học hỏi được rất là nhiều. Tại sao như vậy? Because these the same name that the Buddha points out, the same fault applies to the low level people as well. Những cái lỗi lầm này người trình độ thấp hơn Bồ Tát cũng có giống tương tự như vậy. Okay? And this is why it's a similar question was posed before. Okay? And the point here is that when people have wisdom, lúc trước có là phần trước của kinh đã có câu hỏi tương tự như vậy. Okay? Thành ra cái người mà có trí huệ đó, the people who have wisdom, okay, they don't see themselves as helping or rescuing living beings at all. Cái người có trí huệ đó, cái người không tự coi mình đang cứu độ chúng sanh, không bao giờ có cái thái độ như vậy, không bao giờ có cái tư tưởng như vậy hết. Okay? I'm talking about people who have real wisdom now. You're going to find a lot of people like go to out there and people try to rescue me. They come and try to convert me. Thầy ra ngoài chợ đấy thì gặp rất nhiều người. Mặc dù thấy mình là một người đồ tu sĩ, đã khuyến khích thầy, đã nói là đã cố gắng chuyển gì cứu độ cho thầy. Okay, and it turns out that the Buddhas and Bodhisattvas, they don't see themselves as their mission in life as to rescue living beings. Cái người Phật, các vị Phật Bồ Tát, chư Phật Bồ Tát là người ta không tự coi mình là đi cứu độ chúng sanh. Okay, why not? Tại sao như vậy? Because they just say they don't see living beings. Thì they don't see living beings, thứ nhất là tại vì họ không thấy chúng sanh. That's correct. And what else? There's nothing to rescue. There's no living beings. Họ không thấy không có chúng sanh, không có gì để mà phải cứu hết á. Không có gì để mà cứu độ, không có ai để mà cứu độ hết, có gì đâu mà cứu độ. Okay, and what else? Lý do gì khác nữa? Don't see yourself rescuing, không thấy một cái ai mà đang cứu hết á. They empty themselves and they empty living beings. Họ thấy ngã không có, mà họ không thấy chúng sanh có nữa.
Okay, they understand emptiness. Họ hiểu được cái không của ngã, cái không của chúng sanh. The emptiness of the self, who's rescuing, and the emptiness of living beings who are being rescued. Không thấy được cái không của chúng sanh đang được cứu luôn đó. What else? You don't know? But the thing is, they still do it. They still do it. Why are they still doing it? If it's empty, why are they doing it? Tại sao không thấy ngã, không thấy tha, không thấy chúng sanh, mà tại sao mà phải làm như vậy? Why? Out of boredom. Chắc là tại vì nhàm chán nữa. Yeah? Why? They're not attached to what they do. You really think so? You really think that they are not attached to what they do? Thì quý vị thiệt sự nghĩ là họ không có chấp vào cái việc họ làm hả? Huh? You really think so? Huh? Quý vị thiệt sự nghĩ như vậy hả? Họ không chấp vào cái chuyện đó. If you say they're not attached to what they're rescuing of living beings, then aren't they doing half-heartedly? Nên họ không chấp thì không có nghĩa, không phải có nghĩa, cũng nghĩa là họ chỉ làm một cách qua loa thôi. Right? If they're not attached to it, they would be so lazy and careless about it. Wouldn't they? Vì có họ không chấp vào cái chuyện mà cái sống họ giúp người. They don't count their virtues. They don't count their merits. What does it mean? I assure you they care deeply. Thứ nhất á, thầy nói cái gì biết á, Phật Bồ Tát rất là muốn giúp chúng sanh. You buy that? They do with passion. Họ làm với cái lòng tin, nỗ lực mà làm. They work, they try their best to do it. Trust me, they're not lax about it at all. Họ không có làm lưng chừng đâu, không làm nửa chừng đâu. Okay. Here's the difference that you don't understand. Cái này cái vi tế quý vị không hiểu. The Bodhisattvas have real wisdom. Bồ Tát là có trí huệ hơn chúng ta rồi, thực sự có trí huệ. That's why they're able to see us as empty. Bởi vì họ bằng chứng là họ có thể thấy chúng sanh là không có, chỉ là không thôi. They understand the living beings are temporary. They're here. We are here only temporarily. Because conditions arise, that's why we're here. Họ hiểu rằng, cái trí huệ cho họ thấy rằng, chúng sanh ở đây có cái mà chúng ta gọi là chúng sanh, chỉ là tạm bợ thôi, tạm thời thôi. Yes, sir. I just had an epiphany about their state of mind. Yes, sir. What is it? Share with us. You're walking down the street, you just happen to see a child start running in front of a car. Right. And you grab the child and pull him to the sidewalk. Right. You do it without having a single thought about it. You may have emotion, but there's no thought. You just do it. That's the way that the Buddhist Bodhisattvas. Cái ông này nói là mình đi xuống đường, mình thấy cái đứa con nít nó sắp vượt qua đường mà có thể bị xe cán, thì tự động mình chạy tới mình chụp con đứa nít, túm cổ nó, kéo nó lại luôn thôi, chứ không có suy nghĩ gì hết. Yes. Continue. I think that's the way the Buddhas and Bodhisattvas are towards us. Excellent. That's right. That's the analogy. That's correct. What is another way to say it? They do it without thinking. Họ làm mà không có suy nghĩ. There's no judgment. There's no self-approval. This is in Buddhism what is called doing and yet not doing. Bởi vì trong Phật giáo mới gọi là làm mà không làm. That's what it means. You do it without thinking about it. Làm mà không làm nghĩa là sao? Làm nhưng mà không suy nghĩ là mình đang làm. You're doing it and yet you have no thought that you're doing it.
Không biên là cho kỹ, cái này cái phân biệt nó rất rõ ràng đó. This is what drove me crazy about Vajra Sutra. Lúc mà thầy đọc Kinh Kim Cang, thầy rất là khó chịu vậy. Cứ nói là làm mà không làm, nghe mà không nghe. It's a similar, same principle. You hear and yet you're not hearing. You see and yet you're not seeing. Same exact principle. You hear but you have no thought about what you're hearing. Nhìn nghe mà không có tư tưởng nó khởi lên hết, hoặc là nghe mà không nghe. It's as if you hear and yet you hear nothing. Giống như mình nghe mà mình không nghe cái gì hết đó. Mới gọi là nghe mà không nghe. You see that? You hear and yet you hear nothing at all. You see and yet you see nothing at all. Because you have no thought about it. Mình thấy, mình không thấy gì hết là tại vì mình thấy, mình không có một cái tư tưởng nào trong đầu mình hết đó. Mới gọi là thấy mà không thấy. Okay? So that is what is meant by they do it and yet they're not doing. Bởi vì họ làm mà không làm. That's why if you say they do without any attachment, of course they have attachment. Đương nhiên họ làm, họ có cái chấp trước họ mới làm chứ. Điều họ làm, nhưng điều họ không có suy nghĩ về chuyện họ đang nghĩ là họ đang làm. Yeah, they're doing and yet they're not, it's no big deal to them. They don't see them as, another way to look at it is, they're doing it because that's what they do all day. It's nothing else. Một cách khác, cách nhìn khác á, là họ cả ngày đêm họ cứu độ chúng sanh, không có làm chuyện gì khác đó. That's what they do. That's their profession. It's unlike us, người chúng ta thì nói tôi I cultivate, and then there's time where I work for a living. Nhưng người phàm phu chúng ta thì nói tôi đi làm, xong rồi rảnh rồi tôi mới đi tu. Okay, the Bodhisattvas, all they do is rescue living beings. Ngược lại Bồ Tát á, suốt ngày, suốt đêm, suốt tháng, suốt năm á, chỉ cứu độ người khác thôi. Questions? If you have the thought you rescue living beings, nếu quý vị, the key here is the word thought. Cái chú trọng cái chữ tư tưởng, để quý vị có cái tư tưởng là đang cứu độ chúng sanh, là quý vị đang sai lầm, là quý vị có chấp trước. If you have a thought about your rescue living beings, then you have an attachment. You still have an attachment. Okay, you still have discrimination. Quý vị vẫn còn tâm phân biệt. Agree? So that's why in Buddhism they keep on talking about a discriminating mind. Cái bởi vì Phật giáo, nhất là bên Thiền tông á, ta dạy là cái tâm phân biệt, ta nói về cái tâm phân biệt hoài. What does it mean discriminating mind? Discriminate between black and white, cái việc phân biệt giữa trắng và đen. You discriminate between good and evil, cái việc phân biệt giữa ác và thiện. Okay? You discriminate between mankind and animals, cái việc phân biệt giữa loài người với súc sanh. Okay? So you always discriminating. Tâm quý vị nào phân biệt. Nghĩa là sao? You have a thought. This is a man, this is an animal. Tại vì quý vị khởi những tư tưởng, đây là con người, đây là súc sanh. On the other hand, the Bodhisattvas, they don't have such thoughts. Họ không có những cái tư tưởng như vậy. That's why it's referred to as, they see living beings and animals as empty. Bởi vậy mới có thể gọi là, nói là họ nhìn nhân loại và chúng sanh chỉ là không thôi. Tại vì họ hoàn toàn có tư tưởng. Không là cái không của cái tư tưởng nó khởi lên. So emptiness here of the mankind or living beings, the emptiness is the absence of thought that arises in the Bodhisattva's mind. If you look at something and you have no thought whatsoever, then
you're able to see that thing is empty. Nếu quý vị nhìn một cái gì mà quý vị hoàn toàn một cái tư tưởng nó khởi lên hết thì cái đó là cái không. For example, you sit here for about half an hour already. Okay? If you have pain in your legs, quý vị ngồi đây nửa tiếng đồng hồ, đôi chân bắt đầu nó khó chịu rồi. Okay? And yet no thought arises. Some people are nodding their heads. Có vài người bắt đầu gật đầu. Okay. It's everyone. That's what everyone goes through. Ai cũng qua những giai đoạn như vậy hết. If the pain arises, the pain is real. Cái đau đó nó thiệt, đúng không? You cannot say the pain is not real. Cái đau đó thiệt, cái xong nó là không thiệt được. Rõ ràng cái chân mình nó đau mà. The bodhisattva feel the same thing as well. They sit, after a while, they feel pain as well. Những người Bồ Tát ngồi một thời gian cũng biết đau chứ. Okay? But no thought arises. They're just aware of this pain, this discomfort. Họ thấy được cái đau, cái khó chịu. But no thought arises. Nhưng mà không có cái tư tưởng nó khởi lên hết. It's not like we become stone. Thành quý vị đừng hiểu lầm. Đừng tưởng làm Bồ Tát trở thành gỗ, thành đá đâu. Tư tưởng khởi lên, cái cảm xúc nó khởi lên, nhưng để không có tư tưởng. Questions? Ai thắc mắc gì không? No thoughts. Yes, sir. So then, when we talk about saving all sentient beings, yes. Then until we become a bodhisattva, we can't really save sentient beings. Well, until we have a thought. So it's not really helping others. It's just a thought of helping others. So we should wait until we become a bodhisattva before we can save sentient beings. Is what you're asking? No, I think we should help ourselves first to get rid of our thinking or be aware of the thought. Right. But when we say we are really saving other sentient beings without saving other sentient beings, then we can't really help other sentient beings because we're still... What can't you help? Huh? What can't you help? I mean, an old lady needs to cross the street. You helping her cross the street. Isn't it helping? You don't need to be a bodhisattva to help her. The difference is that we're all helping. The difference is that between you and bodhisattva is that you are headed. Your head is full of thoughts while you're helping her. That's the only difference. Cái ông đang hỏi như vậy mình không nên giúp hả? Trước khi mình thành Bồ Tát phải nói giúp chứ. Người ta cần mình giúp thì tới mình giúp chứ. Ta đói mình đem cái tô cơm tới mình cho, ta đưa tô cơm ta ăn. Cái khác biệt ở giữa người phàm phu với người Bồ Tát là khi mình cho tô cơm người ta ăn giúp đỡ người ta như vậy, cái đầu mình nó hoàn toàn cái tư tưởng không, mình tính này tính nọ. Ok. Còn người Bồ Tát họ giúp thì thôi chứ họ không có khởi tư tưởng gì hết. Okay? The difference, you start out as lay person, ordinary people, is that is it a big deal to you? Cái đó mình cái tư tưởng nó khởi lên tại vì mình còn suy nghĩ về cái chuyện đó, còn cái tâm phân biệt. Yes sir. Thưa thầy, có phải cái hành vi đó gọi là dâm vô sở trụ, di sanh kỳ tâm? Is that what is called producing a mind that dwells nowhere? Is it? Có phải vậy không? You've been listening to this explanation for over 2 years now. Quý vị nghe gần 2 năm rồi. You should be able to answer it. Quý vị trả lời được chứ? Is it? Absolutely. That's it. That means produces no thoughts. Cái câu đó cái nghĩa đó là không có tư tưởng gì hết. Trụ là trụ vào cái việc mình đang làm. For example, dwelling on what you're doing. That's a type of dwelling. Dwelling on the person you're helping. Trụ vào cái người mình đang giúp. Okay. Con có một cái giống như là thí dụ. Example.
con người mà có hít có thở, đâu có ai nghĩ là mình có đang hít thở đâu. Đó là âm do sở trụ kỳ sanh. He said, everyone breathes. They breathe in and breathe out, but they don't think about it. Therefore, it is producing a mind that dwells nowhere. Is it? Có phải như vậy hay là không? Is it? That's a good question. Ginny, you think it is? Are you there? You're breathing, and you're not thinking while you're breathing. Are you producing a mind that dwells nowhere? Hardly. Mr. Bowman says. Ông người Mỹ ông nói là không có đâu. What is it? Hả Khoa? Basic instinct. Okay? Is it? Is it producing a mind that dwells nowhere? Since you're breathing and you're not thinking about it, mình đang thở, mình không suy nghĩ. Does it mean you're producing a mind that dwells nowhere? Có nghĩa là tâm mình nó không trụ gì không? Does it? Tôi thấy mình không trụ thì cái vào cái đó, nhưng mà mình trụ vào cái đó. You're not thinking about your breathing, but you're thinking about your girlfriend. Đó chính là cái vọng tưởng đó thầy. Cái vọng tưởng che lấp đi cái hơi thở của mình. So he says, the girlfriend is more important than breathing. I agree. Bộ mình quan trọng hơn là thở. Of course it is. Are you crazy? Yes. Yes, Khoa. Isn't it? He agrees. Khoa agrees. That's a wise man right there. Wise and worldly. Yeah. When it's talk about the produce a mind that dwells nowhere, ưng vô sở trụ, nhi sinh kỳ tâm, có nghĩa là cái tâm thì hoàn toàn nó trống. It means that your mind has no thoughts. It's absent of thoughts, any kind of thoughts. Okay? All right, next slide, 700. Now, from the Buddha perspective, this is something that I might really have a hard time too. Cái tấm 700 này có một cái phần mà trước thầy cũng thắc mắc nhiều chuyện này. Is that the Buddhas, okay? The difference between the Buddhas and us is that they see no difference between them and living beings. Cái khác biệt lớn lao nhất giữa Phật với chúng sanh đó, với chúng ta đó là Phật không thấy sự khác biệt giữa Phật với chúng sanh. Chúng sanh Phật là một. They only see as one. This is one and the same. That's why they're Buddhas. Cái này vì vậy mới gọi là họ là Phật. When you get there, you only see no more difference. Họ không thấy khác nữa. Just like now you see you and your children as one. Dạ quý vị nói tôi với con tôi là một. Okay? And you temporarily see you and your loved one as one. Quý vị tạm thời coi cái người bình thường như là một. Okay? Until you get into a fight. Cho tới khi mình cãi lộn. And you see three. Lúc đó mình mới thấy ba luôn. Okay? You yourself and the person becomes two because you want to split her in half. No, I'm kidding. Okay, so the difference. This is a very interesting thing in this part here, and you have to remember this, that the Buddhas, they don't see any difference between them and us. There's no separation. Không có sự khác biệt gì hết đó. Isn't it wonderful? Quý vị thấy dễ sợ. Isn't it freedom? Quý vị thấy cái tự do không? Cái giải thoát. It's called total liberation. Cái đó là hoàn toàn giải thoát. See right now, you're still thinking, plotting to benefit yourself and your family. Hiện bây giờ quý vị đang đừng tính toán để mà tư lợi, cái lợi gia đình mình. Right?
That's what you do. Buddhists don't do that. Phật không có làm, không có cái chuyện đó. It's total freedom. Có đó cái sự hoàn toàn tự do. Okay? Oh, that's the first bullet. Cái đó là cái ý nghĩa đầu tiên của cái tấm 700. Cái phần thứ nhì đó, cái điểm thứ nhì đó. Okay? And the second point is also very important. Cái điểm thứ nhì, living beings take themselves across. Cái điểm thứ nhì là chúng sanh phải từ độ. Yes or no? Đồng ý là không đồng ý? I know Genie comes to the temple and say, I follow Master because I want him to save me one of these days. Có những người tới nói, ông này tôi theo ông thầy, tại ông thầy này, tôi hy vọng trong tương lai ông thầy sẽ cứu tôi. And they, especially old ladies, they come to me and say, Master, I believe in you, please save me, please. Nhất là mấy bà cụ là tới nói với thầy hoài, con tin tưởng thầy là ông thầy phải cứu cho con nghe chưa? Please save me, please save me. And it's so much pressure on us, bởi vì nó áp lực có nhiều quá này. It's not possible, không thể nào làm được. You have to cross over yourself. Quý vị phải tự độ. Did you know that? You have to rescue yourself. Quý vị phải tự độ. Không ai cứu quý vị được hết. No one can save you. No one. Not even Buddhas. Ngay Đức Phật cứu quý vị cũng không được nữa. Nên là sao? Thấy nguy to vậy sao không? You have to save yourself. Chúng ta phải tự độ mới được. What does it mean? Does it mean the Buddhas can't help us? I mean, có nghĩa là Phật hoàn toàn không giúp mình được hả? What does it mean that you have to help yourself? Ý nghĩa là mình tự độ nghĩa là sao? Buddha showing the way, you have to do it. Buddha showing the way. In Buddhism, it's a common thing that people talk about it. And then as soon the monks talk about it, as soon as the women come to them and say, Master, I put my life at your feet and you have to save me. Okay, here's my fortune. I abandon my family, my children. Okay, just save me, just save me. Okay, what can we say? Okay, and we forget about his teaching, the fundamental teaching in Buddhism. Xong gặp trường hợp nhiều người như vậy, mấy thầy giảng về cái đạo lý, giáo lý rất là rõ ràng. Tới khi mà có Phật tử tới mà rất là thành tâm mà nói, con sẵn sàng xa hết tất cả rồi, con chỉ yêu cầu thầy cứu cho con, thầy cứu cho con, thầy độ cho con. Đừng quên, ông thầy phải quên hết. Okay. The teaching in Buddhism, bên Phật giáo, giáo lý Phật giáo mình đó, là thường nói đó, ông thầy chỉ dẫn quý vị tới cái ngưỡng cửa thôi. There's a very it's often said that the teacher only leads you to the threshold of the door. That's all we can do. Ông thầy chỉ làm được chuyện đó thôi. Includes the Buddha and the Bodhisattva. Thầy có nghĩa là vừa là thầy phàm phu, thầy Bồ Tát, thầy Phật cũng là chỉ làm được chuyện đó thôi. Even the Buddhas, all they can do is lead you to the threshold. Okay. Đức Phật chỉ dẫn quý vị tới cái ngưỡng cửa thôi. That's all. That's as far as they can go. Họ chỉ tới xa được chuyện hết sức rồi họ rồi đó. And then, in order for you to be liberated, rồi quý vị muốn giải thoát, quý vị phải quyết định là mình tự bước chân qua ngưỡng cửa. And the rest is up to you. You have to decide to step over the threshold to the other side. That's your job. So therefore, to say that the Buddha will rescue you is not completely true. Thành nói mà ông thầy sẽ cứu độ quý vị, nó hoàn toàn nó không đúng. Ông thầy chỉ giảng cho quý vị, khuyến khích quý vị bước qua cái ngưỡng cửa thôi. The teachers can only
explain to you and encourage you to cross your threshold, to end your misery, to end your suffering. Ông thầy có quyền nói quý vị là cái ngưỡng cửa đây, qua cái cửa này, con mà quyết định qua cửa này là con sẽ đoạn cái khổ của con sẽ đắc lạc. If you cross the threshold of the door, you will end your suffering, you will attain bliss. Are you going to do it? Nó dễ như vậy. That's how easy it is. Okay? Then why are still living beings? Tại sao vẫn còn chúng sanh? Why aren't we all Buddhas yet? Tại sao chúng ta chưa thành Phật nữa? Why not? Because quite often the teachers lead you to the wrong door. Thứ nhất là rất thông thường là ông thầy dẫn quý vị tới cái cửa trật. Come on, let's be practical. The primary reason is that very often we bring you to the wrong door. Rất thông thường là ông thầy dẫn quý vị tới cái chỗ trật. I'll be the first one to tell you that. Đây là thầy người đầu tiên sẽ nói cho quý vị công nhận quý vị thành thật mà thú nhận với quý vị, thú thật với quý vị. Ông thầy chỉ quý vị đường sai. Nó rất là thông thường. Okay? Right? And many teachers who says, I know that door, you follow, you go to that door and you walk through it, okay? That's all you have to do. Có như thầy nói, cứ theo tôi đi, tôi giải thoát quý vị, okay? Tôi giúp quý vị đắc giải thoát, okay? Nhưng điều thiệt ra họ không biết. Okay? Any questions about that? Anyone has any personal experience? Có ai có cái kinh nghiệm cá nhân gì không? In the other case, there are some cases sometimes where actually the teacher knows the proper way. Có đôi lúc mà quý vị may mắn gặp ông thầy thực sự biết cái ngưỡng cửa. But guess what happens? But you refuse to walk through it. Nhưng quý vị nhất định không qua. This is the biggest problem you have. Cái này là cái mà khó khăn nhất quý vị, trở ngại lớn nhất quý vị là quý vị không chịu bước qua. You are not willing to walk through it. You're not. Questions? For example, ví dụ. Yes? For example, does anyone have any example, personal example or something to observe? Có ai có cái ví dụ gì không? Có câu chuyện gì mà kể không? No? Yes, sir. Cái này có một chuyện cho vui tí xíu thôi. To lighten the atmosphere. Yes. Đây có cái câu chuyện là thường thì người ta nói 18 tầng địa ngục thôi, nhưng mà tự nhiên cái ông bị để đọa xuống tầng từ 18 rồi, cái ông không nghe gì chỉ chính mình gõ đến tôi ở trên làm ồn quá. Cái xong rồi hỏi làm gì có tầng địa ngục thứ 19. Cái ông nói tao đang ở địa ngục 19 ấy, hỏi chứ ông làm tội gì mình nặng như vậy này. Tao làm sứ hồi xưa tao giờ bay được tao giảm thật là hết. Tao bây giờ tao tân 19 nữa. I don't think it's that funny. Let me translate into English for you. He says, you read in the Buddhist books, scriptures, they say it's only the 18 types of hells. Okay? So a man happened
to fall to the lowest of those 18 hells. Okay? And then he's there, and all of a sudden he hears some noise beneath him. Someone making a noise underneath him. She says, "How is it possible? This is the lowest as I can get." And so he say, "Hey, who's there?" She says, I'm in the 19th hell. Okay, so how is it possible? I thought there are only 18 hells. And so the other person replies, says, actually there are only 18 hells for you, but 19 hells for me, because I'm the monk who taught you all the wrong things. See, I didn't think it was that funny. Not, yeah. Okay, so this is when the sixth patriarch said to the fifth patriarch, when deluded, one's master takes one's across, when one enlightened, and one takes oneself across. Về ngũ tổ, lục tổ nói ngũ tổ là lúc mà mê muội thì ông thầy giúp mình, cứu độ mình. Lúc mà mình giác ngộ thì mình tự cứu độ đấy. Okay, that's not quite the case. Cái đó thiệt ra không phải như vậy, but it sounds good. Cái đó là chỉ là cái sự đối đáp với nhau giữa hai cái thiền sư. Just the dialogue between two enlightened masters. That's all. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Mm-hmm. The question is, how come when you face with your own personal problems, you seem to be at a loss. You don't know what to do. And yet, when you hear other people's problems, you can resolve it quickly. You can spot what the problems are very quick, very easily. So why is that? Nó tại sao như vậy? Why is that? Yes, Kwan. When you solve your problem, you have suffered something. When you solve the people's problem, you don't have to suffer anything. Khi mình vấn đề người ta là mình không có bị khổ sở, còn thành vấn đề mình mới khổ sở. Close, gần đúng. He's on the right track. The reason, yes, that's text. Why is that? When it says there's difficulty you're facing yourself, it's like there's something you just can't get yourself to do, even though you know you should do it. Mm-hmm. There's a kind of weight on you. Mm-hmm. I don't know what the source of that weight is. Very good. Ông nói là có một cái gì đó nó nặng nề, thành mình không thể nào mình gỡ nó được. Phải nói gần đúng. Closer, yes. Maybe like a karmic weight or Uh-huh. something. Yes. When you have a problem, you're so attached to your problem, so you can't really see it. But when you see other people's problem, you're like less attached to it. Okay, it's very good. Basically, the reason you have a hard time solving your own problem is because you're supposed to not be able to solve it. Mình giải quyết vấn đề của mình không được là tại vì mình không thể giải quyết được. Okay? It's called your karmic retribution. Cái đó là cái nghiệp báo của mình. It's a very relevant question. Cái câu hỏi rất là hay. That's precisely the same reason why, even though your teacher brings you to the threshold of the door, and yet you refuse to walk through it. Thì đó là một khía cạnh khác cho quý vị thấy. Mặc dù ông thầy dẫn quý vị tới cái ngưỡng cửa rồi đó,
nó cứ nhất định chịu qua. All the reasons that teacher says you cross over the end, your suffering will end, you obtain bliss. Thầy nói là qua bên kia là đoạn khổ đắc lạc ngay lập tức. And yet you refuse to do it. Nhất định chịu làm. You cannot do it. It's called karmic obstruction. Cái đó gọi là cái nghiệp báo, cái nghiệp chướng. Nó không cho phép mình làm. It's beyond you. Cái này nó ngoại, it's beyond logic. Nó không có cái lý trí ở trong á. Mình chỉ chịu làm không được thôi. We just can't do it. And that's the scary thing about the karmic retribution. Bởi vì cái nghiệp báo nó dễ sợ lắm. It's something you should be afraid of. Cái đó quý vị phải biết sợ. Because you can't see it. You cannot stop yourself. You cannot help yourself. Mình không có hoàn toàn có cái tự chủ. Cái nghiệp báo nó dễ sợ lắm. That's why you need to be humble. Thành quý vị nhớ cái đề mục mình vẫn là mình phải biết khiêm tốn. Nhiều khi mình mặc dù mình biết đó, mình nhất định mình làm không được. You know. It's a good thing for you. And yet you refuse to do it. And yet you are not willing to do it. Yet you can't do it. Yes, sir. Giống như câu nói của người tục mình nói là khi mà mình xử lý một việc gì đó, mình đứng ở khách quan một chút mình sẽ giải quyết được. Chính vì con người chấp trước cái ngã của mình nói không có khách quan. Không phải con ơi, con vẫn chưa hiểu cái ý nghĩa của cái nghiệp báo, cái nghiệp chướng. Cái nghiệp chướng là mình không cách nào mình tự giải quyết được. This is the nature of the karmic obstructions. You can't solve it. You can't bring yourself to solve it. Mình biết, mình chữa, mình giải quyết, mình thấy được. Rõ ràng nghe, ai nghe, người khác nghe cũng thấy rõ ràng lắm. Mình nghe mình thấy được. So when you explain to among group of people, the other people understand it clearly. They got it right away. But you hear the same thing. Okay? And yet you can't get it. It's called karmic obstruction. Cái đó là cái nghiệp chướng. Mình chỉ. Yes. So she says, which I'm afraid of. When she raised her hand, I was afraid already. She says, so what do I do to fix it? Especially the people who don't believe in karmic obstructions. How are you going to explain to them? Cho nên con mới nói là dùng một cách nhìn cách khác của người đứng ở ngoài Phật thì là khách quan với cái quan điểm của mình thôi. You want to know the truth? Thì muốn biết sự thật không? What? Say no, because I don't know. Because the question is I don't know. Sự thật là thầy không biết. The truth is that I don't know. Because if I know how to fix it, you all become a Buddhas already. Nếu quý vị thầy mà biết mà cách giải quyết đó rồi thì tất cả quý vị đã thành Phật Bồ Tát rồi. Đâu đợi thầy để làm gì? I wouldn't wait for you to be here. Okay? There's no easy way to fix it. Không có cái phương pháp mà giải quyết một cách dễ dàng. Không có. There's no such thing. Don't you think that the Buddhas are very kind and compassionate? Cái gì nhớ không? Đức Phật là rất là đại từ bi. He sees us suffering. Đức Phật thấy chúng ta khổ sở. He sees the nature of confusion. Ngài thấy cái bản chất của mê muội chúng ta. And there's nothing you can do about it. Để giúp nữa. He sees it. He sees it clearly. Biết rõ ràng dễ sợ lắm. Mà giúp không được. And they can't help you. I'm sure you've been in the same situation before. Thầy biết chắc chắn cái việc đã từng trải như vậy rồi.
If those you have children, quý vị mà có or nieces and nephews, quý vị mà có con cái hoặc là con cháu, it's the same thing for you, isn't it? Clearly, you know where your children, your nieces and nephews are so wrong, and that there's no way to explain to them. Mình thấy rõ ràng con mình nó sai đó, cháu mình nó sai đó, mà dạy nó không nghe lời, nó không tin, they don't believe us. It's their karmic obstruction. Cái đó là cái nghiệp chướng của tụi nó, mình chịu thôi. So what do we do? Làm sao bây giờ? Mình sám hối. You repent. You repent. Phải sám hối chứ. Dơ thì nó phải rửa ra chứ. If your hands are dirty, you have to wash it. Right? That's repentance. Sám hối giống mình rửa tay vậy đó. You keep on washing it. Right? As soon as you find out it's dirty, you wash. Cái tay mình nó dơ, mình đi rửa chứ đúng không? You know you may commit offenses, what do you do? Oh, let's not, I hope no one sees. Còn người quý vị sao? Quý vị mình rõ ràng mình mới tạo nghiệp ra, mà gì nó sao? Hy vọng không ai thấy hết, lẹt lẹt chắc bỏ đi. You litter on the freeway, don't you? Yes. Yes. That's an honest man. 100 bottles of beer. Mình rõ ràng con người mới tức cười vậy. Mình biết rõ ràng là sai mà không chịu sám hối. We know it's wrong, we don't repent, we refuse to repent. So again, first thing is to recognize it's wrong and repent. Thứ nhất, một cách giải quyết là mình phải giúp người ta thấy nó sai mà để mà sám hối. What if they refuse to believe it? Hoặc nếu người ta không tin thì sao bây giờ? What happens? Tràng, nếu vợ không tin thì sao? If your wife doesn't believe, what do you do? Thì cái nghiệp chuyện của họ thế nào lại? So Travis' answer is that if it's my wife's problem, then it's her karmic obstruction. She has to undergo it. She has to pay for it. Undergo retribution. And he is, and you know who is in control at home? The wife. He only speaks that tough when he's here. Và quý vị nghe những cái ông mà chuyên môn nói như vậy mình biết chắc chắn ở nhà ai là làm chủ, chắc là mấy bà rồi đó. Chứ còn ở đây thì nói ngang tàn rồi đó. Okay? If they are not willing to believe, you repent on their behalf. Mình giúp họ bằng cách mình thay mặt họ mà sám hối. This is why this morning during the Dabe Chan, buổi sáng nay trong cái đại bi sám đó, cái đại bi sám là cái pháp mà chúng ta sám hối thay vì tất cả chúng sanh. This is what we do for the Great Compassion mantra, the Great Compassion repentance. We repent of the karmic obstructions of the offenses on behalf of all living beings. Okay? This is why we do the Tabecha, not simply do the chanting. Bởi vì chúng tôi có cái pháp là pháp sám hối, không phải chỉ cái pháp thiền thất không, hoặc là niệm Phật không, or recite the Buddha's name alone. Okay, it's not enough. Okay, when you recite the Buddha's name, you do chant, it's only for yourself. Quý vị thiền, quý vị niệm Phật chỉ cho mình thôi. Cái sám hối là cái pháp sám hối là cái pháp sám hối cho tất cả chúng sanh. Whereas the repentance dharma is on behalf of everyone else, including you as well. All of us. Okay? What else can you do? Có cách nào khác nữa? Why can't they understand? Tại sao họ không có hiểu? Why won't they believe you? Tại sao họ không tin?
they cannot see it? Because they don't owe you. Tại vì họ không có nợ mình. Con có biết không? Họ không nợ mình, họ không nghe lời mình đâu. Sự thật là vậy đó. This is the reality of life. They don't owe us. They don't need to listen to us. Dễ sợ không? Think about it, Ginny. If you want to listen to you, you have to maneuver so that they owe you. Muốn người ta nghe lời mình phải khiến người ta nợ mình. Kim Điền said, wow, how come I never knew about this? I always want to control other people. And yet now I know how, finally. Cô Kim Điền cô nói là, trời, trước giờ tôi là cứ muốn hiểu làm sao mà điều khiển người khác. Bây giờ tôi mới hiểu được. Sau mấy năm trời nghiên cứu Phật Pháp mới nghe được cái chân lý. After years of learning Mahayana, she finally got it. The recipe for success, the formula of success. They have to owe you. They have to owe you so much that they cannot say no anymore. Họ phải nợ đến độ nhiều quá, họ không cách nào từ chối mình được nữa. What do you mean? Oh, that means we help them with money or everything in order for them to owe us? Nợ nghĩa là sao? I don't know. I haven't figured it out yet. I just read the books. I just read it somewhere. Tại vì cái mới đọc cái sách đó. Actually, I just thought about it. I just made up that theory. Thầy mới chế ra cái giáo lý này thôi, chứ còn không có sách nào biên hết. Actually, there's not in any books. Yes, sir. How do you owe? How do you make them owe you? What is owing? If you repent on somebody's behalf, then they do. What? Then they do owe you something. What? You what? If you repent on behalf of somebody else, then they owe you something. Mình giúp người ta, mình thay mặt người ta sám hối là người ta nợ mình. Really? Yeah. You really think so? No? If it works, it is. Nợ là sao? Nợ là gì? Not quite text. Because when you talk about owing, like the bank, it has a piece of paper as an exchange. Okay? Như mình tới ngân hàng là mình mượn tiền, có cái giấy tờ đàng hoàng. Ta đưa mình tiền, thì mình nợ người ta. Right? You go to the bank, you ask for a loan. Okay? Or you put the money into the bank in your account. The bank owes you money now. Right? There's a process. How can you claim you repent on someone's behalf they now owe you? They like you or hate you, but necessarily owe you. Như khi mình thay mặt người ta, thay thế người ta mà sám hối như vậy, có thể người ta thích mình hoặc người ta oán mình, nhưng chưa chắc người ta nợ mình. Right? They could owe us as well. So what is owing? Nợ là sao? Làm sao ta nợ? What she's asking about, and she's doesn't want to spell it out. And she's not as blunt as I am. Cô không có trắng trợn như thầy. Chắc cái ý cô muốn hỏi làm sao tôi khiến người ta nợ tôi. Right? I think she means she's not as blunt as I am. I think she means she wants to know how she can make people owe her. That's right. That's what she said. No, this is what is owe. And I hear it as, how do I make people owe me? How? Làm sao bây giờ? How? Yes? Do good things for them and support them, and then when they later come back and support you, help you. Here's how you make them owe you.
Take it. Đưa. If they're aware they're accepting a gift from you, then they owe you. They themselves know they owe you when they accept it. It's very simple. Nếu mình đưa người ta nhận, là trong tâm người ta biết ta nợ mình. Right? Cái tâm người ta sẽ biết. They don't say it, but the mind recognizes they owe you. Mặc dù cái miệng họ nói ra, nó vô, tôi không muốn nói, tôi giữ tạm thời. But in the mind, they owe you. That's owing. Just give it to them. Practice giving. Chỉ bố thí thôi. Okay? Must we give it to them in front of the face? Mình phải cho trước mặt họ là sau lưng được không? Can we give it behind the back? They still owe us? Yeah. You give it to their wives. Đưa cho bà xã. Thì ông chồng về sẽ biết mình nợ cái người thương gia đó. The judge now knows, he recognizes he owes that merchant. Okay? Can you give? And with how they know? Mình cho mà người ta không biết người ta có nợ mình không? If you give and they don't know about it, do they still owe us or not? Khoa lost interest. He says, "This is boring. I don't do giving." Huh? Can you give? If they don't know, we give it to them. Do they still owe us? Khoa says, "Jesus, I take. I don't give. This is Buddhism is not for me." Cái Phật pháp này nó is so inferior. I go to school, I learn how to get more. Buddhism I have to give it away. Tới trường học á, tại là mình khách mình làm thêm. Còn Phật giáo tới học đạo lý của Phật giáo thì phải cho, phải vứt ra. Do they owe you or not if they don't know? Yes or no? Yes. What? How come? Tại sao vậy? Why? Because part of their mind still know. Maybe they're not consciously aware of it. They receive it. But their true mind is still going to know they received it. That's a problem when you explain to too many theoretical people. It says that true mind knows. The false mind doesn't know, but the true mind knows. His Buddha nature knows. Nói cách khác là cái Phật tánh mình sẽ biết. Còn cái nhà ai, I don't know where he learns his Buddhism from. That is correct. Cái đó đúng. Cái tâm này á, cái tâm giả này mình không biết, nhưng cái tâm Phật mình nó biết. Dễ sợ vậy. Your false mind doesn't know, but your Buddha mind knows. It knows. So you don't have to worry about they know or not. Tại mình không cần biết, ta biết là không. Mình chỉ cho là khiến người ta nợ. All you have to do is give. They owe you. Except for, trừ phi, ngoại trừ ra. Except for when they refuse it. Trừ phi họ từ chối. Họ không nợ. They don't know what? For example, give an example. Okay. Do you know that the soldiers and policemen give to us? Cái vị càng cho cái vị ví dụ lính với cảnh sát đang bố thí cho chúng ta. Remember? They give us security. Cho chúng ta cái sự an ninh. Right? Whether you accept it or not, you still are getting protection from them. Mặc dù mình biết không biết, chấp nhận không chấp nhận, mình đang nhận được cái
cái an ninh nhờ họ, mình được an ninh nhờ họ. We are safe because of society is orderly because of their work. Cái xã hội nó an ninh trật tự tại nhờ có cảnh sát, có quan tòa, có lính, đúng không? Right? It's order in society because of policemen and soldiers and judges and so on. Right? So we owe them whether we like it or not. Thành ra mình nợ người ta, mặc dù mình nói mình không biết mình không nợ người ta như thương. How do you refuse it? Sao mình bỏ bây giờ? Mình từ bỏ, mình từ chối bây giờ. What? You become Russian. You move to Sochi. Bởi vì qua nước khác ở. Right? And then he says, but I don't like Russians. Then move to Taiwan. Nếu không thích nước Nga thì dọn qua nước Đài Loan mà ở. Go back to your country. You don't go back to your country. You go to the desert island. Không muốn về nước Đài Loan thì ra ngoài cái đảo hẻo lánh mà ở. Right? Are you free? Quý vị vẫn được tự do được không? You're not. Vẫn bằng nợ thôi. You still owe anyway. Now you owe some kind of people like they're over there in that island that you can't even know. You don't even know the names. So why do you have to turn them down? Tại quý vị từ chối làm cái gì? Why are you so attached to owing, to not owing? Tại sao quý vị chấp vào cái nợ và không nợ? It's an attachment. Not necessary. Không cần thiết. Because if you owe them, eventually you have to pay them back. That's a good point. Okay? It's true that you don't want to owe. It's better not to owe. But the point is that if you owe, eventually you have to pay them back. Thì cái câu hỏi nó có ý nghĩa ở chỗ là nếu như mà tốt hơn thì mình không nợ người ta thì nó tốt hơn, đúng không? Nhưng cái sự thật là nếu quý vị nợ, trước sau quý vị phải trả. Okay? You have to pay them back if you owe them. Yes or no? Đồng ý là không đồng ý? Thầy đồng ý, mà thầy cũng có câu hỏi là ví dụ như người ta cho mình những cái mình không cần thì mình nhận với cái tính cách giống như mình bố thí cho người ta một cái chỗ rác để họ đổ thì như vậy ai là cái người âu nào người nào chịu? He asked, David asked, suppose they give you something you don't really need, you don't really want, but you accept it anyway because out of kindness or just so that you allow them to do garbage dumping in your yard. So who's owing who? Yes? Anyone has any ideas? Có ý kiến gì không? Who's owing whom? Ai nợ ai? This is a typical case of thinking too much. Cái này rõ ràng cái người này suy nghĩ nhiều quá. Hỏi vô duyên lãng xẹt. Let me think. Suy nghĩ nhiều quá ta hỏi tầm bậy tầm bạ không? They're thinking too much. It's a nonsense question. Who's owing whom? He owed the guy because he can dump the trash somewhere else. The definition of owing is accepting a gift. Mình nợ, cái định nghĩa của nợ là mình nhận một cái đồ bố thí người ta, là mình nợ người ta. So, by definition, they owe each other. Hai người đều nợ nhau hết. Okay?
For example, cho cái ví dụ này. Okay. And don't be obsessed about it. Đừng có hiểu lầm. Okay, I won't give the example. Thôi thầy không nói nữa. Okay. Next question. Ai thắc mắc gì khác không? Because you don't misunderstand me, so I'm not going to explain it to you. Yes? Any questions? Any other questions? Okay, so why did the Buddha, we're on slide 701, mình ở tấm 701. Why did the Buddha explain this to Subhuti, that Buddhas do not have this thought of saving living beings? Tại sao cái Đức Phật giảng cái phần này cho Tu Bồ Đề, ngài Tu Bồ Đề, là Đức Phật không có cái tư tưởng tôi cứu độ chúng sanh. Okay. Again, it's going back to the concept that it applies to us as well. Cái này là nhắc cái vị biết là nó liên quan tới chúng ta. Tại vì because cái người phàm phu chúng ta không thấy được, bị chấp tướng, because confused people like us are ordinary people are confused by appearances, by marks, if you will. Okay, cái người phàm phu đó bị mê muội, chấp tướng. Okay, this is what makes us so special. We attach to marks. Người phàm phu đặc biệt cho đó, mình rất là chấp tướng. That's what makes it so special. We so attached to marks. Người phàm phu đặc biệt cho đó, nó rất là chấp tướng. Okay? And they cannot differentiate between the actual truth and the experience. Họ không phân biệt cái sự chân thật về cái hiện tượng. Okay? So in the truth, there's a substance or nature and there's manifestation. Thực tế trong cuộc đời nó có cái thể và có cái tướng. Okay? Thể là thể tính. Okay? The nature is the truth. The true substance. Cái tính đó, khi mình nói cái tính đó, là dùng cái chữ tính đó, là bàn về cái thể tính. Cái thể tính chân thật, như true substance. Okay? The mark, cái tướng, is a use of the substance. Cái tướng là một cái dùng của cái thể. This is, I'm sharing with you my recent understanding of the word function or use. Thầy đang chia sẻ cùng quý vị một cái hiểu biết của thầy mới bắt đầu hiểu cái chữ dùng. I begin to understand the word use or function or functionality. Cái dùng. Because your nature can manifest in so many different ways, depending on the condition. Cái bản tính đó, nó có thể ứng ra nhiều cái tướng khác nhau tùy cái hoàn cảnh. Is it clear? This used to bother the heck out of me because I learned the Chinese. I don't trust the English anymore. Lý do nó làm thầy điêu đứng, tại thầy học theo cái Phật pháp và theo tiếng Tàu. Có nhiều khi chữ Tàu mà dịch ra tiếng Anh mình không hiểu được. So sometimes I have translation from Chinese into English. I fail to understand. And finally, you see, this is an example of the substance and the use. Thành thầy giảng cái vị viết ngày hôm nay, thầy muốn chia sẻ cùng quý vị quan niệm rất là quan trọng để quý vị học về cái giáo lý Phật giáo và hiểu cái chữ này, chữ dùng. When you learn about Buddhism, there's a word, the term is use or functionality or function. Okay? Nghĩa là sao? What does it mean? I give you an example of the substance and the use of the substance. Thầy cho quý vị cái ví dụ của cái thể tính
và cái dùng của cái thể tính. Ok? For example, ví dụ, are you ready? Okay, suppose you want to teach your children. Ví dụ quý vị muốn dạy con cái. Right? You are the substance. Quý vị là cái thể. At times, you have to be pleasant. Nhiều khi mình phải vui vẻ với nó. At times, you have to be strict. Nhiều khi mình phải nghiêm khắc với nó. Okay? So, depending on the condition, tùy cái duyên, tùy cái hoàn cảnh, nhiều khi mình phải thể hiện ra cái dùng của mình, cái tướng của mình là cái tướng vui vẻ. So, one of the use of your substance is that you manifest the mark of being happy. Mình lộ ra cái vẻ vui vẻ, cái tướng vui vẻ. Okay? To teach them, để mà dạy nó. And sometimes you have from your substance, you have to use your substance to manifest as being angry. Như khi mình phải lộ ra cái tướng là mình giận. Okay? So is your Buddha nature. Cái Phật tính của vị cũng như vậy. Originally, your Buddha nature, you have a Buddha nature. And because of your karmic obstruction, you take on a body of a man. Quý vị trước cái Phật tính quý vị, rồi vì cái hoàn cảnh, quý vị cái Phật tính quý vị, cái bản tính quý vị tự nhiên phải hiện ra là làm con người. And then at times your substance, your Buddha nature has to manifest itself as a cat. Như khi mình phải hiện ra làm con mèo. Tùy cái hoàn cảnh, depending on the conditions, depending on what you need to, who you need to pay back. Tùy mình nợ ai, mình phải trả cho ai. Is it clear? Yes. So are you saying that Buddha nature changes according to condition then? Yes. It manifests different. It's used differently. Okay? In order to accord with conditions. Cái thể mình là Phật tính của mình đó, tùy cái hoàn cảnh mình phải hiện ra nó khác. At times you have to manifest as a woman in order to pay off your husband. Thì khi mình phải hiện ra làm người vợ để trả lại cái nợ người chồng mình. Okay? At times you have to manifest as a single father. Như khi mình hiện ra là làm người cha độc thân để mà nuôi con, để trả nợ cho con. In order you have to pay off your debt to your children as a single father. Okay? At times you have to manifest as confusion. Như khi quý vị hiện ra là làm khổng tử, because you owe your students, tại mình nợ học trò mình. Therefore we teach them for free. Bởi dạy nó miễn phí. See that? He's paying off his debts. Trả nợ. Or making them owe him. Hoặc là khiến nó nợ mình. Yes or no? So far, so good? Questions? Yes. So people in like extreme poverty or like people who's like suffering, like some part of like Africa without any food, so they are paying off their karma as well? Yes. They're undergoing their karmic retributions. And you cannot say to them like that. They're going to get very upset. Okay? We all get what we deserve. Don't write that down. Please. Please. Okay? That's the law of cause and effect. It has no judgment. Không có cái sự phán xét ở trong. Cái nhân quả nó như vậy. Cái nghiệp nó chín rồi, cái quả nó chín rồi, mình phải chịu khổ. When the fruition matures, you have to undergo the suffering.
Okay, that's why this morning somebody asked about how overwhelming life is. I'm paraphrasing that to make it look more positive, sound more positive. How overwhelming life can be. Sáng thầy nói một cách lịch sự hơn, là nói là có người nói là cuộc đời nó có vẻ thiếu cái tự chủ, nó nhiều cái áp lực quá. Okay. Right there is solution. Cái đó là cái sự thật đó. If you deal with it properly, then you overcome it. Cái đó là cái cơ hội để cái vị học hỏi để một cách mà đối phó với cái đó, biết cách đối phó sẽ giải quyết nó được. Okay? Questions? The point is you're able to solve it. Ai cũng giải quyết được hết. In time. Với thời giờ sẽ giải quyết được hết. And you can solve it quicker by not complaining about it. Mình giải quyết nó sớm hơn khi mình không có than phiền. Mình không bỏ cuộc or not quitting, hoặc là không bỏ cuộc. Okay? So there's a nature that manifests in various forms, manifest in different marks. Okay? Cái bản tính nó bộc lộ ra qua những cái tướng khác nhau. Okay? The same substance. Okay, manifest differently. Một cái tướng, một cái thể nó hiện ra nhiều cái tướng. Okay, and your nature is by the nature is fundamentally still. Cái bản tính quý vị á là nó tĩnh, nó không có động. And when you see mark is about movement or illumination. Okay. Khi mà cái tướng nó gọi là động hoặc là gọi là chiếu. This is what is meant by these various Buddhist terms. Cái đó là những cái danh từ của chuyên môn của Phật giáo. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Chao. Illuminated is chao. Okay? Still is chỉ. Is jing. Okay? Chỉ. All right, 702, 702. What is the nature of the Buddhist knowledge and view? Cái tri kiến Phật là sao? Cái tiếng Việt mình cái tri kiến nó quan trọng. The word here is from a Chinese chu jian. Okay, knowledge and view. Okay. So what does he know? What is his knowledge? Ông biết cái gì? He does, the knowledge, his knowledge is that nothing's obtained, everything is empty, is false. Đức Phật mà nhìn tất cả, when he looks, Phật nhìn ra thì thấy tất cả đều là không. Okay, không có gì mà đáng có thể đắc được. Bất khả đắc. He says nothing can be obtained, and everything is empty and false. Questions about that? This is the fundamental knowledge. Nếu quý vị biết được cái này là quý vị có trí huệ. If you really can understand this, if you really know this, you have true wisdom. Okay? Yes, sir. So in the Heart Sutra, there's the phrase called attainment with nothing to attain is like connecting with this idea. Yes, absolutely. It's nothing to be attained. Everything is empty, everything is false. Tâm kinh không có gì bất khả đắc, tất cả đều không, tất cả đều là giả. What does it mean? It means that he has zero attachments. Có nghĩa Đức Phật hoàn toàn không có một cái chấp trước gì cả. Zero attachments. Okay? And what is his view? Cái kiến thì sao? He's not attached to one. Nó không chấp vào một. Okay? What does it mean not attached to one?
Thế tức là không có cái gì là nhất hết. Not even a single thing. Không có một cái gì luôn nữa. Not even a single one. See, when you, this is the process. If you want to have no attachments whatsoever, cái này quý vị phải hiểu cái tu hành như vậy nè. Muốn không có chấp trước gì, you have to start letting go, severing your attachment. Quý vị bắt đầu chặt những cái chấp trước mình. This is why Lao Phung people shave their head. Bởi vậy người xuất gia cạo đầu, because it forces us to detach from our hair. Cạo cái đầu để bớt chấp trước vào cái tóc. You see that? There's a reason. There's a practice we go through to help us develop that kind of wisdom. Có một cái phương pháp để giúp quý vị, để giúp chúng tôi phát cái hiểu, có cái hiểu biết như vậy. Okay? And then we wear funny clothes. Chứ tôi mặc áo quần nó khác, không màu mè, very plain and color, unimpressive clothes. Áo quần nó không sang trọng, because it helps us detach from clothing. Tại vì làm như vậy sẽ bớt chấp trước với áo quần. Okay, we don't wear designer shoes. Chúng tôi không có mang giày sang trọng. Okay, if you want to undo the attachment to shoes, designer shoes, and so on. So what happens is you let go the attachment. Quý vị thấy cái quá trình tu hành vậy, mình gạt bớt từ từ. Why is it important? Tại sao nó quan trọng? Why is it relevant to you? Tại sao nó có lợi chỗ nào? Because when you meditate, if you have no attachment to shoes, you will not have thoughts about shoes. Tại vì lúc quý vị ngồi thiền đó, hoặc là niệm Phật á, or when you recite the Buddha's name, and mà quý vị không có cái chấp trước về cái giày á, thì tư tưởng về giày nó không khởi lên. When you have no attachment to shoes, no thoughts about shoes will arise. Okay, so the cultivation is a gradual process. Cái việc tu hành ấy, cái quá trình tu hành ấy, là đi từng cái tầng lớp, càng ngày nó càng bớt cái chấp trước. So you reduce your attachments, and shows it's real, because when you reduce those attachments, then it manifests in fewer thoughts in your head when you meditate. Càng ngày mà càng bớt chấp trước, thì càng ngày cái óc mình nó càng ít những cái loại tư tưởng khác nhau. It doesn't matter you meditate or you recite the Buddha's name. Thành không cần biết cái vị niệm Phật hoặc là thiền. It's the same process. Nó giống như giống nhau. Là quý vị còn chấp trước thì niệm Phật đang niệm Phật, tư tưởng nó vẫn khởi lên như thường. So if you recite the Buddha's name, and as you recite, while you're in the middle of recitation, you still have attachments to food, thoughts of food will arise. All right? So you keep on reducing it to the point where there's only one attachment left. Và cái việc cuối cùng tới còn một cái chấp trước thôi. Okay? What is that? Chấp trước đó là cái gì? What is it? You think you know, don't you? Based on my explanation, you think you know, right? Khi đi nghe thầy giảng, thấy có lý có gì? Chắc hiểu là một là gì rồi gì? What is this one? What is it? Yes. Cái ngã. Is it the ego? What is it, routine? 你有比较有研究，你的想法是怎么样？最后还没有讲到
There's one more attachment. Còn một cái chấp trước cuối cùng. What is it? What is it? You see, you don't know because you haven't done it yet. Cái vị không biết tại vì cái vị chưa làm tới đó. Why don't we wait till you get there and I tell you? Tới đó rồi xong thầy nói sao nữa? Okay, no sense in talking to you, but you're not even there. You're not even anywhere near it. You're not even at 1 yet. We at least have 10 million. Thầy chắc chắn quý vị chưa tới 1 rồi, không phải gần 1 nữa mà hình như là cả triệu, cả tỷ nữa. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? You're not even near 1. Why do you want to know? Quý vị chưa tới 1. Không gần, không, chưa tới. Anyone at 100? Ai tới 100 chưa? You raise your hands. Anyone at 1,000? Ai tới 1,000? Anyone at 10,000? Come on. Một vạn. So why do you want me to talk about 1? Một vạn còn chưa được mà sao đòi nó là 1 làm cái gì? Okay? To be continued, cái phần này mình sẽ giảng sau. When you get there, give me a call. Take my card. Lấy số điện thoại thầy, chứ nào tới số 1 gọi thầy. Okay? When you get down to 1, then give me a call. And I confirm it for you. Yes. Is that attachment to Buddha? Like No. Yes. Anyone? Death? To death. This man is obsessed. When you talk about death, you're still in the trillions. Nợ nó còn trong số tỷ rồi. Okay? There's no duality. Okay? Chữ bú y, not different. Different có nghĩa là hai cái nó khác nhau. That's different. It's two different things. Or another word for it is duality. Đó là cái nhị nguyên. Black and white. Black is different from white. Men is different from women. Đàn ông khác đàn bà. Trắng nó khác đen. Lợi nó khác hại. Benefit is different from loss. Okay? Yes, sir. So is the one is true emptiness? That's the last one. In opposition to the duality. Yep. You have this concept called emptiness. You need to let go. When you have nothing left, you still know there's nothing. You have this perception of nothing left. You have to let go of that too. Okay? And therefore, this is a very difficult thing to do. Very difficult thing to do. I just give you a general formula. Actually, it's a lot more than that. So don't think you know everything. This is the problem with all these bodhisattvas. They think they know. They have to supposed to let go of emptiness, but they don't know how it manifests. Questions? Ai thắc mắc gì không? Đại khái cho mấy người Việt Nam đó là cái một này là cái không, cái biết của cái không. Khi mà cái không nghĩa là sao? Là cái gì khi mà xả hết tất cả rồi, là biết mình có thể xả hết tất cả. Cái biết đó là mình phải xả nó luôn. Mà cái đó là thầy chỉ giảng đại khái thôi. Chứ còn khi mà ngay Bồ Tát mà tới biết mình phải xả cái biết này rồi nữa, mà xả cũng không được nữa. Tại nó khó độ như vậy.
Thành ra ngay Bồ Tát phải biết khiêm tốn vậy. Tại Bồ Tát làm cũng không được nữa. Okay? Yes, sir. I asked a question about you talked about the wholesome chi, which is like the chi before it splits into the yin and yang. Yes. At that level, is that wholesome chi different from emptiness, or is that just emptiness? It's not emptiness. It's already something else. If it has a name, it's not emptiness. You see, you only regurgitate words. You don't understand what the words mean. If it's emptiness, why does it have a name? Hôm nay ông hỏi về cho cái nguyên khí đó, trước khi cái nguyên khí đó nó thành cái lưỡng nghi. Rồi mình nói về cái dịch đó, dùng cái giáo lý về kinh dịch đó, mà giảng cho cái gì đó. Cái nguyên khí là cái nguyên chất của nó, cái khí nguyên chất nó tách ra thành dương khí và âm khí. Thì ông hỏi là cái nguyên khí cái đó là không hay là gì? Thì nói nếu mà không thì sao nó có cái tên được? Bởi học trò mình về đó học chữ như vẹt thì thôi cho không hiểu cái chữ. Không có nghĩa là không có cái gì hết, sao không có cái tên được? If it's empty, it doesn't even have a name. How can it have a name? Did you get that? That's what that was the first thing I said, is name. Right? You kept talking about it, so I said, oh, this will be wrong. Okay. So in 703, cái tấm 703. So this is a summary. We talked a lot about these concepts, and this is a nice summary slide. Nó tóm lại. Just to remind you, okay, Buddhas don't think that they cross over living beings. Đức Phật nhắc, nó tóm lại, Đức Phật không có cứu độ chúng sanh. Tại sao vậy? Không có Phật, không có chúng sanh. Because không có cái năng, không có cái sở. There's no object or subject. This is a Buddhist term, Buddhist concept. Cái này cái quan niệm của năng với sở, kim điển. Không có năng, cũng không có sở. Cái năng là không, sở cũng là không. So both the subject and objects are empty. Okay? Because living beings are skandhas, temporarily united. Tại vì chúng sanh chỉ là cái ngũ uẩn, nó tạm thời, nó gọi là ngũ uẩn, nó giả hợp thôi. Okay? Skandhas, we go into this in another sutra. Cái uẩn này là cái ngũ uẩn đó. And skandhas here refers to the five skandhas. The five skandhas of form. Ngũ uẩn là gì? Là sắc, feeling, là thọ, sắc, thọ, tưởng, thinking, hành, activity, thức, consciousness. What does it mean? This is the nature of the self. Cái ngã mình nó có 5 cái nó do 5 ngũ uẩn nó phối hợp lại. Your self, the nature, the definition of self is the combination of these 5 skandhas. Cái ngã mình nó do 5 cái ngũ uẩn này nó cấu tạo thành. Your notion of a self consists of, cái quan niệm về ngã cái vị nó có, thứ nhất là có cái sắc. There's a body. Có một cái thân thể. Sắc là thân thể. It's material. Okay? And then when he gets into contact, comes into contact with the external world, it gives rise to feelings. Rồi vì cái thân thể này nó tiếp xúc với thế giới bên ngoài, thành khi nó tiếp xúc như vậy, nó tạo ra những cái thọ giác, những cái cảm giác. When you touch
metal, it feels cold. Quý vị đụng sắt thì thấy nó lạnh. Okay? When you touch fire, it feels hot. Đụng vào lửa thì nó nóng. That's feelings. Feelings arise from contact with the outside world. Cái cảm giác nó khởi ra từ cái sự tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Okay? And because of that contact and that feeling, you give rise to thinking. Và từ cái cảm giác đó, quý vị khởi những tư tưởng này. You think, you say, oh, this is hot. Cái này nóng. This is painful. Cái này đau đớn. This is pleasant. Cái này thoải mái. These thoughts are actual the formulation of the feelings. Những cái cảm giác, cảm xúc đó, nó tạo cái tư tưởng về cái cảm xúc đó. Is it clear? And what people don't realize, and what the scientists really don't have a good handle on yet, is the activity. Những người khoa học gia vẫn chưa hiểu được về cái gọi là cái hành. The activity, as you will, is the connection from body to body. The undercurrent, the low level thoughts. Cái hành là cái tư tưởng nó vi tế hơn, là cái rất vi tế. Nó liên tục. Okay? Yes, sir. Don't you mean the activity means the instinctive functions of the body? Isn't that what you mean by activity? It's more like the undercurrent. If thoughts are like the surface of the river, then the activity is the undercurrent under the flow of the river. It's very hard to detect. It's there, but it's very hard to detect. There's still connections. There's still connection that we're not aware of. There's the activities underneath. Cái hành là giống như cái dòng sông, cái dòng nước đó. Cái dòng sông đó, ở trên nước nó chạy ở trên, thì ra ở dưới nó có cái dòng, cái luồng nước ở dưới nữa, khó thấy lắm. Hai cái cùng một lúc. The two different, one visible, one invisible. Một cái nó dễ thấy, một cái khó thấy, nó sâu hơn, nó kín hơn. Sorry, it's still not clear. Does it include heartbeat and breathing and blood flow and all that? That's part of it, yes, but it's not the whole thing. That's not the whole thing. Yeah. It's a continuity. Yes. Can I ask a question? In like my own case, if I'm, say, walking around and working on something and I don't consciously feel any, like I'm not thinking, or I'm reciting the Buddha's name, yet I still feel stressed or feel, so there's like an undercurrent of thought. Is that the activity consciousness that's still processing? Why are you talking about feeling? What are we talking about? The activity? It's feeling, skanda. The processing that's still going on? It's feeling. You feel stress. The key word is feeling. It seems like the stress comes from some amount of processing that's going on, like there's thinking going on that I'm not aware of. Yes. I was wondering if that thinking is... Sometimes, yes. Okay. Number 3, very important, cái phần thứ 3. Tại sao là chúng sanh? Chúng sanh tại vì cái vị suy nghĩ. Living beings think. Okay. Cái tư tưởng, cái suy nghĩ đó, nó khiến quý vị làm chúng sanh. You think you are just an ordinary person. Quý vị suy nghĩ là quý vị chỉ là người phàm phu thôi. Okay? Okay. Finally, number 4. Yes, sir. This quick question is, would emotion be included there? Like that quote from the 6th patriarch, is it like thought and emotion ended, a living being
and the thought and emotion are just Buddhas? Or is emotion included in the thinking? In that point number 3. Thinking here is a conscious mind. The mental processing. So what is called by thinking is mental processing. Suy nghĩ này là cái óc quý vị đang đụng đậy. Your mind is moving. Cái óc suy nghĩ đó, nó đang suy nghĩ. Cái óc nó đang suy nghĩ. Your mind is thinking. It's called the mind moves. Người Tàu, người tiếng Hoa gọi là sinh động, tâm động. The English word is not the mind moves, so we simplify it as a word thinking. Thinking in Chinese means mind moving. Cái suy nghĩ này là người Hoa, cái chữ Hoa dạng nghĩa là tâm động. Is that clear? It's much more descriptive of the process. Thinking is very nebulous because you depends on reference point. You could be from a scientific perspective or maybe a Taoist perspective. They use the word differently. Okay, but in Buddhism, when the mind moves, that's a thought. Thì mỗi cái quan niệm, mỗi cái khía cạnh nó khác nhau, nhưng đều trong về phương diện Phật giáo, suy nghĩ có nghĩa là tâm mình đang động, chỉ chừng nữa thôi. If your mind doesn't move, you're not thinking. Any questions about this? Ai thắc mắc về chuyện này không? You should be asking a question, but you don't understand yet, so you have to wait for another opportunity. Có câu hỏi quý vị phải hỏi ngay lập tức, mà quý vị vẫn không chịu hỏi, có nghĩa quý vị vẫn chưa hiểu như thế. Yes, Ginny. Mind moves by definition. Is it has to do with the last slide, illuminate, or it's different? You said illuminate means movement, correct? No, eliminate is a use of the mind. Use of mind. This is thinking of mind. Use of the nature, I'm sorry. Use of the nature, not the mind. I'm sorry. The nature is still. When it illuminates, it's being used. Don't try to understand. Eventually you get. I got stuck on this concept of movement and of functionality for about 10 years. Thầy kẹt cái chữ dùng này 10 năm trời. Thầy vẫn hiểu. And finally, I recently understand. Gần đây mới hiểu được. Yes. But you see, I was stuck on this concept of functionality for 10 years. I kept on thinking about. Thầy suy nghĩ, bị kẹt cái chữ dùng này 10 năm trời. Mà không hiểu tại sao. Chỉ ngồi suy nghĩ thôi. You just say, okay, I don't understand it yet. And you keep on thinking about it. You see? See, it tells you how ordinary I am. Rõ ràng thầy là phàm phu. Because I keep thinking about this functionality for 10 years. Yes? So the emotions, the feelings, it feeds the thinking? Again? The emotional part, does it feed the thinking? Yes. Cái cảm tình nó thúc đẩy cái suy nghĩ. What's so funny about it? You have no emotions? You're laughing at yourself. Okay, number 4. Number 4. I can't explain to you everything unless you ask the right question. I'm not going to explain to you. Thầy không giảng hết cái gì đâu. Đừng tưởng biết hết đâu. Phải hỏi đúng thầy mới trả lời. Okay? There's a lot more to this. Don't try to understand everything. Không quý vị không cần hiểu tất cả, chỉ ngồi nghe thôi. All you have to do is listen and absorb. Cứ ngồi mà nghe thôi. Đừng có đòi hiểu. Don't try to understand. Okay?
Finally, number 4, you cross over living beings. Remember earlier in the prior slides, we said Buddhas don't cross over living beings. Nhớ mấy cái tấm trước mình nói là Phật không có độ chúng sanh. And they help themselves. Họ phải tự độ. Nhớ không? Cái quan niệm rất quan trọng trong Phật giáo. You have to help yourself. You have to cross over yourself. Quan niệm rất là quan trọng. Mình phải tự độ. So how you cross over living beings? Then why do they say that Buddhas and Bodhisattvas cross over living beings? Bởi nếu như mà chúng sanh phải tự độ thì tại sao lại giáo lý đã nói Phật Bồ Tát độ chúng sanh? By augmenting the superior conditions. Bằng tăng thượng duyên của chúng sanh. That's all you have to know. Quý vị chỉ cần biết cái này là đủ rồi. That's all there is to it. You cannot cross them over. You only augment the superior condition. Whatever it means. Chỉ tăng thượng duyên thôi. What does it mean? What does it mean? If you augment the superior conditions, they cross over themselves. Cái vị chỉ cần tăng thượng duyên của chúng sanh, họ sẽ tự độ. Is that clear? Is that clear to you? Thấy rõ ràng không? That's why we cross them over, and yet we don't cross them over. Bởi vì mới gọi là độ mà không độ. Isn't it beautiful? It's very consistent. Cái Phật giáo nó rất là thâm sâu, rất là chính xác. Không phải nói hai ba mặt đâu. It's not like we speak from both sides of the mouth at the same time. It's very precise. Phật giờ dùng chữ rất là chính xác. When the Buddha speaks Dharma, it is so accurate. It's so precise. Smart question. Cold, yes, sir. But if I give you an example, do you think you can understand it? Phải cho ví dụ có hiểu nổi không? Cho thử. Easy. How do you help your children? Never mind about crossing over living beings. Mình cho cái ví dụ cho nó dễ hiểu hơn. Làm sao mình giúp con mình bây giờ? How do you help your children, David? How do you help your children? Cười. Quiet to think now. Oh, that's at least 5 years down the road. At the earliest. Huh? How do you help your children? How? By augmenting the superior condition. Bằng cách tăng thượng duyên của nó. How do you augment their superior conditions? Làm sao mà tăng thượng duyên cho nó? All kinds of ways. You send them to school. Bắt nó đi học. Right? That is to augment the superior conditions, right? Become better. They're more knowledgeable. Right? Bắt nó đi học để nó có cái kiến thức. Và tăng thượng duyên. Đúng không? They learn how to read. Đọc sách được. What for? So that we tell them to read books. The Heart Sutra. Mình bắt nó đọc tấm kinh. You see that? That's augmenting the superior conditions. Make sense? You help them improve. And you talk to them. Mình dạy dỗ cho nó nữa. Mình khuyên lơn cho nó nữa. Và đang tăng thượng duyên nó. You talk to them instead of bickering with them. Mình nói nó, nhưng phải mình cãi lộn với nó. Okay? You don't bitch, you don't complain, you don't bicker. You explain things to them. That's augmenting his superior conditions. What else? You beat them. Đánh.
This is why the Asians are superior teachers more than the Europeans. Bên người Tây, Âu Châu người ta không dám đánh con. Okay? The Americans, they don't dare beat the children. Vietnam, we beat the heck out of you. Việt Nam mình, that's why we produce superior children. Bởi vì con cái Việt Nam nó thông minh, nó giỏi, dễ sợ lắm. We just beat them all the time, đánh nó hoài à. Thế định đó ở Việt Nam chứ ở đây Here, there are Vietnamese Americans. If there is an American in the name, you don't touch them. Đây thì không đụng nó được, nhưng Việt Nam quýnh nó tỉnh bơ. You see that? There's so many ways to augment the superior conditions. Right? And then they cross over themselves ultimately. Cuối cùng nó từ độ, có nghĩa là sao? What? They choose to go to Stanford. Nó quyết định nói, thôi, con ở với mẹ nữa đâu, con đi học đại học. They abandon you. Nó bỏ mình nó đi. Superior children. Make sense? Say, thanks Dad, but I'm going to go to the Navy. Bây giờ cảm ơn cha. Bây giờ con bỏ đi lính. Superior conditions. See? They decide for themselves. Tự quyết định vậy. So in summary, I know what she's getting at. I'm going to cut her off because I don't have any time left. Thầy muốn cho hỏi tiếp mà thầy nói trước, trả lời trước. Okay? Just like the Buddhas. Parents just like the Buddhas. Teachers are like the Buddhas. Cha mẹ, ông thầy không khác gì Phật hết. Okay? You augment their superior conditions in order so that they make the right decisions. Mình giúp nó tăng thường duyên nó, cái thường duyên đúng để nó chọn đúng. That's the job of a teacher. We bring you to the threshold. Cái người thầy đó dưỡng cái vị tới ngưỡng cửa. And you say, no, I'm not crossing over. Nó mà không chịu á, okay, then you find other ways to get him through. Ông thầy không bao giờ bỏ cuộc hết. If they say, no, I'm not going through, you say, you don't give up. Your teacher does not give up. He says, okay, let's take a break. Let's come back tomorrow. Okay? They keep on augmenting their student superior condition. Phải dạy thêm cho nó nhé. You have to teach them more. Reduce, sever their attachment. Phải giúp tụi nó chặt cái chấp trước của nó. Nó còn chấp trước, nó mới không chịu qua ngưỡng cửa. They have attachments. They still have attachments. That's why they refuse to cross over. See that? The teacher recognizes it. And if the students, if you believe your teacher, nếu như quý vị tin tưởng thầy, your refusal, okay, is actually helping you point out where your attachment is. Cái người học trò mà không chịu đi qua đó là đang có cơ hội mà thấy được tại sao mình đang còn chấp trước chỗ nào. Ông thầy đang dạy mình như gì nữa. The teacher is teaching you right there. And what do? You say, the heck with you teacher, I'm quitting. Học trò làm gì? Mắng ông thầy. Thầy ác. Thầy bất nhân. Thầy không công bằng. Con bỏ thầy. So what does the student say? I hear it all the time. Master is unfair. Master is mean. Master doesn't like me. I quit. Bỏ cuộc. Yes. Is it possible that the Buddhas, this augmenting the superior conditions, they do that simply by doing nothing at all, by just being empty? They encounter living beings, it's almost like the living beings just unravel when, do it. That it's just a natural process. The Buddhists don't have to do anything. Okay, let me do 2 more slides and I wrap it up today, because otherwise, if I come back next week, I have to explain to you again, and then I try to move on. Okay, thầy cho phép thầy vài phút thầy nói xong 2 tấm cuối cùng thôi, tuần sau thầy phải bắt đầu lại.
Because if I don't finish it right now, next week I have to do it over again. You ask me more questions then, and I have to explain more. Okay, I want to move on. Okay, is it okay? Okay. Has an anecdote. Có câu chuyện. There's a Chinese king who gave his beloved horse to a trainer, and the horse died. Con vua, ông cho con ngựa yếu quý cho cái người săn ngựa đó, người giữ ngựa đó, thì con ngựa yếu quý ông vua bị chết. So naturally the kings are upset. Ông vua đương nhiên rất là giận. And as when you're upset, what do you do? Mình giận cái gì làm gì? Sounds familiar, right? You accuse people when you're upset. Nổi giận là đổ lỗi cho người giữ ngựa. He says he upset, so he says he's so upset he lost his horse, so he accused his horse trainer of having killed his horse and orders his execution. Ông vua giận một cái là đổ lỗi là người giữ ngựa, lỗi người đó, và sai chém đầu. Okay, and his advisor, cái ông quân sư đó có mặt ở đó, actually his advisor, cái này là quân sư đó. Okay. Because in China there's no official, they look at these people as their advisors. Cái này cái sứ đời xưa đó, người vua khi nào có quân sư đó, when you're a king you have an advisor too. Okay, this is the Chinese system. And the advisor who's there happened to be there, and they asked the king. He says, "Your Highness, I wonder what the wise kings, in the past would do." Okay, hỏi là không biết mấy cái hiền vương, những cái thánh vương đời xưa ta sẽ làm ở sao? So the king said, "Well, I'm not sure. So why don't we do this? Well, let's not be rash about it. Jail him, and then let me think about it. Let me think about what a king is supposed to do." Ông vua này bị chưng hửng, nói, có lý, mình chưa biết mấy cái vua mà đời xưa đó, cổ nhân người ta giỏi, ta sẽ làm gì để thầy suy nghĩ, để ta suy nghĩ đó. So mình nhốt trong tù đi. So the advisor would say, "But Your Highness, your horse handler still does not understand his own fault, and yet he's still being put to death. And you know, he still thinks he's innocent. So allow me to explain to him why he should be put to death." Thì ông quân sư nói là tâu bệ hạ là cái người chăn ngựa này vẫn nghĩ là mình rõ ràng có lỗi, mà vẫn nghĩ là mình vô tội, thành ra chắc là trách móc vua là bất nhân. Okay, không có công bằng. So the king said, "Yes, okay, go ahead, go for it." And so the advisors told the horse trainer, cái người quân sư, ông quân sư mới nói với cái người giữ ngựa đó, nói là ông có 3 cái lỗi. You deserve to die because of 3 reasons. Ông 3 cái lỗi. Ông đáng chết. Okay? Instead of taking care of the horse, it died under your care. Thứ nhất, tôi đáng chết là tại vì giữ ngựa mà để cho nó chết. You should be put to death. Là đáng chết rồi. Number 2, the horse, this is not just any horse, this is the king's favorite. Không phải chỉ con ngựa không, mà cái ngựa này ngựa mà vua thương dễ sợ. Okay? For that failure, you deserve to die. Thứ nhì, ngựa của vua thương, là ông càng đáng chết hơn nữa. Okay? And number 3, okay? You are causing my boss to have a bad reputation. Thứ 3 là ông đang tạo một cái danh xấu cho bệ hạ, cho nhà vua. Okay? Why? Because he kills a man because of a horse. Tại vì sao? Khi ông vua là xấu vậy sợ, tại vì con ngựa mà giết người. Okay? Với như vậy ông vua này là bất nhân. Therefore he's not a benevolent monarch.
Number two, thứ nhì, okay, vua là vua bất nhân. Thứ nhì, okay, if you have this unbenevolent label, nếu mà bệ hạ, nhà vua mà bị cái mang cái tiếng là bất nhân rồi, thì những cái nước láng giềng nó bắt đầu nó ngấp nghé. Lúc trước nó không dám qua, bây giờ nó thấy cái cơ hội. Now they see an opportunity, they see the door being open. Okay? Because they now have the excuse of invading this country in order to remove a bad monarch. Bây giờ họ có cái lý do chính đáng để mà họ có quyền xâm lăng nước này, để mà trút phế công vua bất nhân bất tài. Okay? And therefore you deserve to die. Do you understand? Hỏi, con hiểu không? Ông có hiểu được cái chuyện này không? Thì bây giờ chúng tôi sẽ nhốt ông cái đã, rồi ngày mai thì sẽ chặt đầu sau. So we put you in jail right now and we will cut your head off tomorrow. And the king said, wait a minute, wait. Never mind. Spare him. Spare him. I changed my mind. Ông vua lập tức nói là, thôi được, không cần suy nghĩ, thôi tha nó đi. You see? That's a teacher. What a teacher does. Người thầy làm như vậy. Từ xưa mình gọi quân sư là thầy của ông vua. You see, this is what the Vietnamese, the Chinese have that is not translated into the English. It's lost in the translation. Lost in translation. It's not advisor. Actually, it is the king's teacher. He's teaching the king. And the polite term is advising the king. Quân sư là người thầy của ông vua. Mình nói là một cách lịch sự là mình gọi là mình khuyên vua, chứ không phải thì mình đang dạy ông vua. That's the example of someone crossing over themselves. Cái này là cái ví dụ cho quý vị thấy là con người tự độ. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. If you have no questions, we stop here. At next slide is 706. Nếu không có thắc mắc thì mình sẽ ngừng lại đây. Tuần sau mình bắt đầu. Cái lần sau sẽ bắt đầu 706. Okay. So next we spend 7 minutes to do the rebirth transference to help these people. Tiếp sau, chúng ta sẽ hồi hướng công đức để giúp hai cái người đó đắc vãng sanh. So to get the small booklet and turn to page 38. Mời quý vị mở cái cuốn sách ra trang 38. Sẽ có cái hồi hướng vãng sanh. Nam mô Chính Hiền Đi